Hà Hồ có cách ủng hộ Kim Lý quá đáng yêu, lại còn khóa môi chồng trước ống kính truyền thông. Ca sĩ Hà Hồ đã đưa cả gia đình đến ủng hộ buổi khai trương thương hiệu thời trang riêng của Kim Lý. Trong các sự kiện quan trọng của Hà Hồ, Kim Lý đều có mặt và ủng hộ vợ yêu bằng cách vô cùng dễ thương. Đáp lại chồng, nữ hoàng giải trí cũng có cách cổ vũ cho anh trong ngày anh ra mắt thương hiệu thời trang của riêng mình. Trên trang cá nhân của mình, nữ ca sĩ đã khoe loạt ảnh cực đáng yêu của cả hai kèm lời chúc ngọt ngào cho anh yêu. Không ăn diện lộng lẫy, Hà Hồ diện cả set áo và chân váy kín đáo thanh lịch và đi dép thay vì giày. Cô trang điểm nhẹ nhàng, tóc xõa dài. Nữ ca sĩ muốn dành hết mọi spotlight cho ông xã của mình. Kim Lý diện cả bộ suit lịch lãm chuẩn quý ông. Hà Hồ không đến một mình mà đưa cả cặp sinh đôi cùng bố mẹ bạn bè đến ủng hộ chồng yêu. Đáng chú ý nhất là khoảnh khắc Hà Hồ và Kim Lý hôn nhau say đắm, bất chấp mọi ống kính của truyền thông. Cặp song sinh Lisa và Leon đại náo cả cửa hàng. Hai nhóc tì diện đồ trắng đơn giản nhưng làm dân tình đổ gục vì ngày càng xinh xắn lém lỉnh. Cả hai liên tục quấn lấy bố mẹ của mình và khá dạng dĩ với đám đông. Hà Hồ có cách ủng hộ Kim Lý quá đáng yêu, lại còn khóa môi chồng trước ống kính truyền thông. Hai nhóc tì Lisa và Leon cũng đến hoạt náo trong ngày vui của bố mình.